đây là một cái bước tiến gọi là bước tiến công nghệ kiểu thời đại 4.0, 5.0. Ủa sao giống điện thoại nữa ta? Thật ra là sờ thì cũng khá là xem, mình nhiều khi là ở tay bên trái tay bên phải mình nó ôi sờ sướng quá này nghe. Thật sự. Hello, chào mừng các bạn quay trở lại channel mình nhỏ tới channel Wish. Hôm nay là video mà mình sẽ review một thứ mà mình đã review hoài. Không phải là review lại mà nó sẽ là ra cái phiên bản mới. Và mình dùng được 2-3 tháng rồi thì có rất nhiều người hỏi mình: ôi chị ơi tại sao lại phải mua cái bản mới, bản cũ này khác nhau cái gì, rồi cái đấy nó có đáng tiền không? Tại vì đây sẽ là một cái sản phẩm được gọi là mắc tiền. Ấy là máy rửa mặt Foreo. Đây, Foreo. Thì đây trên đây mình cái này là Luna 3, Foreo Luna 3, cái dòng mới nhất. Hôm nay thì mình sẽ đem hai em này ra đấu tố và sẽ nói cho các bạn biết tại sao mà mình vẫn tiếp tục bỏ tiền ra để mua Foreo Luna 3. Trong khi thì mình vẫn thích Luna 2. Mặc dù cái này chỉ là mini thôi nhưng mà cái dòng Luna 2 này nó cũng đã chiếm tình cảm của mình rất nhiều rồi. Hồi xưa là mình chỉ dám bỏ ra mua dòng mini, còn bây giờ thì mua luôn full size. Đầu tiên thì nói về chất liệu và cái thiết kế đi. Thì cái thiết kế nó sẽ không có gì khác bọt lắm, bởi vì là từ cái bản, tại vì các bạn nhìn như thế này thì các bạn có thể thấy sự khác biệt rất rõ ràng. Vì đây là dòng mini và đây là dòng full size, gần xem nhau, chỉ khác biệt mà các bạn có thể nhìn ra được. Cảm giác như mình đang review điện thoại ấy. Đấy là nút vật lý. Thực sự đấy, cái này gọi là nút vật lý mà, đúng không anh em nào review điện thoại không? Thật là mình ở channel thì mình cũng có biết chút xíu. Đây gọi là nút vật lý, tại vì nó ấn và dùng tác động lực thì gọi là vật lý đấy các bạn. Nó rung này bấm vào đây đó. Còn trên Luna 3 thì cái nút vật lý này nó lại ở đằng sau, và cái nút này nó bấm lên chỉ là để mở máy khi mà máy này kết nối với điện thoại, là dùng máy này trên một cái app. Còn lại thì các bạn không thể nào điều khiển cái máy này bằng cái nút vật lý, tức là làm cho nó rung giống như cái máy Luna 2. Thì đây là một cái bước tiến gọi là bước tiến công nghệ kiểu thời đại 4.0, 5.0. Ủa sao giống điện thoại nữa ta? Nhưng mà mình không biết á, lúc đầu mình nghĩ là như này. Thế ví dụ như là mình rửa xong mà mình lỡ mình làm vệ sinh, mình rửa nó không sạch ấy, hoặc là mình để thì sợ có vi trùng vi khuẩn, hoặc là mình để trong nhà vệ sinh, nhà tắm rồi toilet thì nó như thế nào. Mình cũng đã tìm hiểu sơ qua, và kể cả như là mình có quen với cả những người mà ở bên hãng Foreo thì họ cũng trả lời là cái chất silicone này của họ là có, nói chung là nó kiểu chống với những cái tác động mà kiểu môi trường, với cả là không sợ là để nó mất vệ sinh hay là cái lông của họ nó sẽ không bám bẩn. Và đúng là mình dùng cái máy này từ, nếu các bạn lật lại video đấy thì cũng đã hơn năm rồi, tầm năm rồi đấy, thì nó vẫn rất là sạch và mình không có bao giờ bị phải lo lắng về vấn đề là cái máy của mình nó mất vệ sinh hay cái gì cả đấy. Và nhân tiện đấy giờ tôi sờ hai cái lông thì tôi nói các bạn cái lý do mà mình cảm thấy Foreo Luna 3 đáng tiền ấy là vì cái lông nó mềm hơn hẳn. Nếu trước khi mà các bạn dùng Foreo mà các bạn dùng những cái máy mà mình thì mới chỉ sử dụng một vài các loại máy trên thị trường thôi, và mình đã từng bỏ tiền ra Miniso các bạn mua cái máy 300-400.000 nhưng mà nó dùng xong cảm thấy da mặt nó giống như bị tra tấn ấy, nó không mềm một chút nào. Cái lông của nó sờ bằng tay thì cảm giác rất mềm, nhưng dùng lên mặt thì nó kỳ lắm đấy. Còn cái này thì cái lông nó siêu mềm. Cái hồi mà mình bắt đầu dùng Luna 2 nha, là mình dùng xong mỗi lần ra mình dùng máy rửa mặt phê cực đến lúc nào cũng phải xài máy rửa mặt, kiểu một ngày mình chỉ dám dùng 2 lần vì dùng nhiều quá sợ nó sẽ có tác động xấu đến da mặt. Rất nhiều bạn bè của mình hỏi có nên bỏ mấy trăm đô ra mua Foreo không, hay là thấy dùng cái máy đấy, thì mình bảo này, để tôi nói cho tôi không có sale cho Foreo, nhưng mà Foreo có công nghệ T-Sonic sóng âm. Mình thuộc luôn rồi các bạn, tức là tại vì bạn bè mình hỏi rất là nhiều là cái công nghệ sóng âm này là nếu mà các bạn bằng mắt thường rung thì các bạn sẽ cảm thấy cái máy nào nó cũng giống máy rung. Máy rung không phải xách toi, ý là cái máy rửa mặt nào nó cũng sẽ rung, nhưng mà cái này là cái sóng âm, nên khi mà đặt hai cái máy rửa mặt cùng ở dưới sóng nước, ở dưới mặt nước á, thì cái sóng âm, cái đường nó sẽ làm cho nước, cái đường nó khác. Mình không bao giờ, bình thường kể cả mỹ phẩm hay cái mình không quá quan tâm nhiều về cái công nghệ, về cái chất, mình chỉ biết một vài chất thôi. Nhưng lúc đấy là mình sẽ quan tâm là nó thực sự dùng lên da mặt mình thế nào. Nhưng mà riêng với cái này thì mình cảm thấy là mình có thể được tuyển vào một nhân viên gọi là đứng quầy của Foreo để tư vấn, tại vì là mình dùng quá là lâu và mình quá là thuộc. Rất nhiều người hỏi mình và mình nói đi nói lại khiến bây giờ mình kiểu đây là chiếc máy có công nghệ sóng âm Sonic, T-Sonic với khả năng bla bla. Đấy, mình sẽ nói thật cái mà mình thực tế mà mình sử dụng nhá. Thì chỉ cần sờ bằng tay thôi á, thì các bạn đã cảm thấy là cái lông, tức là cái điểm chạm vào ngón tay của mình á, là cái lông cả bên này nó mềm và nó chi tiết hơn. Không, mình thấy nghe kỹ thuật quá.
nhiều điểm chạm vào ngón tay mình hơn. Còn cái bên này thì nó không bằng, cái lông này nó mảnh hơn một chút xíu nữa. Và đúng là chỉ sờ thôi thì thật ra là sờ thì cũng khá là xem. Mình nhiều khi là ở tay bên trái tay bên phải mình nó ôi sờ sướng quá đây nghe. Thật sự tay bên trái bên phải mình có thể nó không chuẩn, nhưng mà khi mà các bạn dùng lên mặt nhá, tôi thề là nếu ai đã dùng Foreo 2 và khi mà chuyển sang dùng Foreo 3 thì các bạn sẽ thấy là ấy, dùng xong cái mặt nó mịn hơn hẳn luôn. Nó tức là nó sướng hơn các bạn. Các bạn đang sống ở một cái thế kỷ mà các bạn phải có smartphone, và đây không phải là clip quảng cáo Samsung. Chỉ cần một điện thoại smartphone. Tôi đã nhắc qua là khi mà sử dụng Foreo Luna 3 thì các bạn bắt buộc phải có một cái app là app Foreo. Thì cái app Foreo for You này các bạn có thể tải trên App Store, trên CH Play. Đấy, tất cả mọi thứ đều có. Và phải kết nối bằng Bluetooth với app. Đây. Thì sau đấy các bạn mới có thể start được cái máy này. Cái lúc mà mình mới sử dụng mình kiểu ôi kiểu công nghệ hóa, cảm thấy xịn sò. Các bạn hiểu, các bạn tưởng tượng đây này, các bạn bỏ tiền ra, các bạn được trải nghiệm một cái công nghệ của tương lai. Hoặc là để mình nói giống như các bạn đi vào spa, các bạn chọn chị chọn chương trình này, chọn chương trình này, xong rồi các bạn tự điều khiển, các bạn làm theo ý các bạn muốn. Thật ra thì cái app Foreo for You này thì mình đã biết khi mà mình sử dụng cái Foreo UFO. Thì cái đấy là một cái máy mà massage, trời ơi sung sướng. Mà mình đã có video clip ở đây, đấy là video clip mà challenge mà chăm sóc da với cả make up một chút trên máy bay đó. Cái này nó sạc pin, các bạn phải tưởng tượng là chỉ cần một lần sạc thôi. Khi mà mua máy về ấy, là các bạn có thể mang máng là không nhớ là mình dùng cái này phải tầm 1 năm mình mới sạc, mà nó sẽ rơi vào chính cái trên web, nó sẽ rơi vào khoảng hơn 600 lần sạc pin. Những bạn nào đã gặp mình ở ngoài rồi thì hầu như mọi người đều khen ồ da chị đẹp thế, hoặc là mọi người đều công nhận là da mình đã đẹp hơn rất nhiều. Và mình nói thực là mình đã ít đi spa rất nhiều, vì khoảng 2 tháng đổ lại đây là mình ốm và mình gần như không có đi spa. 4-5 tháng lúc mà mình quên mất cái chuyện mình spa, trong khi trước đây mình đi spa rất nhiều. Bởi vì là cứ khoảng hơn 1 tháng ấy thì mình sẽ đi nặn những cái mụn ẩn, tại vì dù có tẩy trang như thế nào thì nó sẽ vẫn còn tồn đọng lại, thì răng nó không thể nào sạch hết được. Lâu lâu thì vẫn phải đi spa để thế này thế kia. Tuy nhiên thì sau khoảng dùng cái máy này nó sẽ rơi vào khoảng từ 3-4-5 tháng thì các bạn mới có thể thấy được là da các bạn cải thiện như phần nào. Các bạn những cái mụn ẩn các bạn sẽ dần dần không còn nữa. Khoảng tầm 1 tháng các bạn sẽ thấy nó giảm đáng kể chứ không thể nào hết được. Mọi người tùy vào cơ địa mỗi người. Mà nếu mà các bạn muốn tìm những cái sản phẩm mà dùng một phát mà đẹp ngay được luôn á, thì nó chỉ là mỹ phẩm hoặc là đụng đến dao kéo thôi. Còn tất cả những cái về da mặt và muốn chăm sóc tự nhiên, chăm sóc hàng ngày thì mọi thứ nó cần thời gian và cái sự trải nghiệm, cái sự kiên trì, chứ không phải cái gì cũng đẹp hơn luôn. Không riêng gì cái máy rửa mặt này, chúng ta bôi một cái sản phẩm dưỡng nào cũng vậy. Không phải là chúng ta cứ bôi một cái này nào nó đẹp được luôn. Nếu mà ai bôi cũng đẹp được luôn thì nó là nước thánh, đúng không? Và ví dụ như là 10 người bôi cái sản phẩm này, có 5 người hợp, nhưng có 5 người không hợp. Ví dụ như mình hợp cũng chưa chắc các bạn đã hợp, đúng không? Thế nên sinh ra rất nhiều người review cho loại da này, loại da thế khô, loại da hỗn hợp, loại da thiên dầu, loại da vùng chữ T, bla bla, đúng không? Nói tóm lại thì các bạn ạ, cái máy này 199 đô, cứ tôi cho là 200 đô đi thì tôi không cảm thấy phí tiền. Tại vì cái này, tất cả các dòng sản phẩm của Foreo đều được bảo hành tận 2 năm. Mà các bạn lấy 200 đô chia cho 2 năm, tức là 1 năm 365 ngày, và 2 năm là 700 mấy chục ngày đấy. 700 mấy nhỉ? 700 mấy ta? Nói chung là hơn 700 ngày. Thì lấy 200 đô chia cho 700 ngày bằng bao nhiêu ta? 14 đô à? 1,4 đô. Nói chung là ai chia hộ cái? Editor chia hộ ở dưới. Thì nó đâu có đắt đâu, đúng không? Và nói chung là mình nghĩ chẳng cần đến bảo hành nữa. Tại vì mình dùng cái này hơn 1 năm rồi. Cái mini này mình không thấy nó xi nhêm, mình không thấy nó hỏng hóc ở chỗ nào. Bây giờ mình đầu tư mình mua hẳn cái bự. Tại vì cái phần bát này mình rất là khoái. Mình hay để massage cái phần đây chấm nó cả một cái chu trình massage trong điện thoại luôn, quên, trong app luôn. Nói chung là các bạn nào dùng thì các bạn sẽ hiểu cái cảm giác mà một khi đã dùng những cái sản phẩm tốt rồi các bạn sẽ bị nghiện, các bạn sẽ bị chạy theo nó. Mà nếu không có nó các bạn kiểu dạng như no, take my boyfriend, give me. Kiểu dạng như nếu mà không có bạn trai không sao, không có người yêu không sao, nhưng mà nếu mà không có mấy cái món đồ làm đẹp, không có mỹ phẩm, không có thì tôi cảm thấy tôi không sống nổi, mọi người hiểu không? Còn nếu mà ví dụ như ai mà các bạn đang ở băn khoăn mà đang kiểu như là vì chúng ta phải đầu tư một món tiền khá là lớn thì các bạn có thể thử các bản như là các bản mini nè, rồi có cả Foreo Play, hay là cái kiểu những cái dòng mà dùng được mấy trăm lần ý, nhỏ để các bạn có thể trải nghiệm. Và mình chỉ muốn nói một điều cuối cùng với Foreo chứ không phải với các bạn, là đại diện cho những người đã dùng Foreo một thời gian lâu rồi thì mình rất là mong là Foreo có thể bớt kiểu ép người dùng phải dùng công nghệ không. Tại vì có những người không được sự công nghệ cho lắm, mọi người hiểu không? Và với cả tôi vẫn thích cái nút vật lý như thế này. Nếu mà đem tất cả
những cái tính năng tốt đẹp của Foreo Luna 3 mà áp lên Foreo Luna 2, ý là vẫn còn cái nút vật lý. Và ví dụ mình nếu mà muốn chọn những cái chương trình massage mà nó tốt hơn á thì mình lên app á, thì như thế nó vẫn trời ơi vỗ tay, tại vì như thế mình sẽ đỡ những cái đứa mà óc chó cho mình đó là mình quên mất cái điện thoại ở đâu, hoặc là nói chung là đỡ phụ thuộc vào smartphone. Tại vì giờ ai cũng nghiện smartphone, mọi người hiểu không? Dẫu có thế nào thì đây vẫn là bạn thân, bạn rất thân hơn cả người yêu. Ok, và cảm ơn mọi người đã theo dõi video này. Nếu mọi thông tin về sản phẩm mọi người muốn tìm hiểu, các mọi người có thể vào website trực tiếp của Foreo để có thể tìm hiểu và mua hàng chính hãng, và có thể ghé thăm fanpage Hương Wish và Instagram Hương Wish để update mọi thông tin nhanh nhất. Tự nhiên nói xong bị ngốc là sao ta? Và bây giờ thì mình sẽ tẩy trang với Foreo và đi ngủ. Chúc mọi người có làn da luôn xinh, ít nếp nhăn và không có mụn ẩn. Và bye bye. À quên, cẩn thận mua phải hàng giả của Foreo nhé.